Kết thúc chương trình dân ca nghệ Tĩnh kỳ này, mời quý vị cùng đến với tổ khúc Tình đôi ta soạn lời Nguyễn Đăng Độ do nghệ nhân dân gian Văn Sang và Thu Hà thể hiện. Sóng kia dù đi xa muôn phương vẫn hướng về bãi cát trắng. Tình đôi ta không phai nhòa theo năm tháng như con sóng kia mãi mãi hỗn ơ bơ. Trong xanh bao nỗi đắng cay, bao khoảng lặng thâm, ta đến với nhau mối tình duyên nợ. Uống đi em, uống nước trong xanh mát, ta trọn đời hưởng cuộc sống bình an. Sống hành dệt câu chuyện tình yêu muôn mang những chân thật, trái tim cũng đập nhịp đập ân tình, mình mãi sống an yên trọn đời anh nhé. Hạnh phúc biết bao khi em luôn kề cạnh, sẽ san cùng anh những biển cổ thăng trầm. Mình tựa vào vai nhau ngắm hoang hôn của biển, thế gian rộng lớn cuộc sống bồn bề, em hãy bên anh.
vui sẽ ngọt. Ta bên nhau xây mái nhà yên ấm, sẽ cùng nhau nuôi dạy các con thơ, sẽ phụng dưỡng yêu thương mẹ kha cha yêu, cùng nhau lo liệu trọn vẹn hiếu tình, cùng đón anh bình minh mỗi sáng mai thức dậy.